Chưa đái lắm. Đái luôn rồi đó rồi. Ok, đây là một câu hỏi mà tôi nghĩ là rất nhiều người muốn hỏi, đó là có nên roi Fate hay không, và Fate nó có mạnh hay không, đúng không ạ? Tại vì rất nhiều người bảo là nên skip con này. Đây, là có nên roi không, thì trong video này tôi sẽ trả lời tất cả nha. Hiện tại thì tôi cũng đã test rồi và tôi cũng đã build luôn rồi. Đây, thì đây là chỉ số của tôi. 1k TK 56%, 200 extra dam 34. Hiện tại tôi đã build được một build như thế này. Đây, vì quay trả lời câu hỏi thì có nên roi hay không, thì theo tôi nha, nếu mà mọi người định roi con này về để đi rip thì tôi nghĩ là không đâu, không nên cân nhắc nha. Tại vì hiện tại là chưa có mùa 4, hiện tại con này gọi là gì ta, chuyển giao mùa đúng không ạ? Đấy, hiện tại là chưa có mùa 4 nên là chưa chắc con phay này có thể đi được red rip. Đấy, nếu mà ai muốn đeo top red rip thì tôi nghĩ là không nên roi, đợi mấy con mùa 4 roi thì nó sẽ ok hơn. Và con phay này nó có mạnh hay không thì sau những lần tôi test thì đam cũng ổn nha, nó như con Tenebria thôi, không quá là wow lắm. Muốn mạnh thì cần phải đào vai và phải kẹp chung với mấy con đồng đội nữa. Đấy, chứ nó không thể nào solo được. Nên là nếu mà roi thì vẫn được nha, nếu mà sim thì roi vẫn được. Dù gì thì model đẹp nha. Ok, kế tiếp đó là partner, đó là có nên roi hay không. Cũng có khá nhiều người hỏi, có nghĩa là nó có bó hay không, có cần thiết để roi partner hay không. Thì theo tôi thì vẫn là không nên roi, tại vì tốn tài nguyên. Mình có thể sử dụng những partner 4 sao được, không nhất thiết là phải 5 sao nha. Game này nó cũng không quá là bó đâu. Đấy. Thì tất nhiên là nó cũng sẽ có sự chênh lệch nha. Thì partner con này sẽ tăng 16% ATK, 20% rít dam, thêm 25% amount nữa, dam amount, cực kỳ ngon. Đấy, còn nếu mà chơi 4 sao đúng không, thì mọi người sẽ chơi 4 sao con này nha. Rosaria, theo tôi thì nên ưu tiên Rosaria hay vì là Daisy. Tại vì nếu mà Rosaria mọi người nâng mát á, đây mọi người nâng mát á, thì mọi người sẽ có 50% nhận được một mà rao khi mà dùng skill kẹt hoặc là upgrade. Như người biết thì con phay nó có nhiều skill kẹt mà đúng không ạ? Vậy nó sẽ có khả năng được mà rao ok hơn. Còn con Daisy này khi mà lần đầu draw thì sẽ có 40% nhận được một mà rao, không ok lắm đúng không ạ? Vậy Rosaria là một sự lựa chọn ok hơn. Vậy bây giờ tôi sẽ nói sơ qua về con phay chút nha. Đó là bay Attica, con này khá là cao luôn, nó gần ngang con Hyameria luôn, limited thứ hai, khá là cao. Tenebria thì chỉ có 500 mấy thôi, nhưng mà con phay này là 625. Ở điểm tại thì ngoại trừ Hyameria ra thì nó là đứng thứ hai luôn rồi đó. Mấy con khác thì cái bay nó đâu có cao như thế đâu đúng không ạ? Rin thì 300 mấy 400 mấy thôi, nó chỉ tầm đấy thôi. Ok, kế tiếp đó là phần kẹt của con phay này. Thì như mọi người thấy nó có khá là nhiều skill kẹt, nên là sử dụng Rosaria nó sẽ ok hơn. Tại vì chủ yếu là copy mấy cái skill này thôi, chứ không thể nào copy cái này được, khó đây. Kế tiếp là Epiphany. Thì ở đây tôi đánh giá cao cái lá này, MP4 nhá, Create 7 Inferno, và khi Flamer kích hoạt 100% extra attack cho cái địch, cực kỳ là ngon. Ở hiện tại thì tôi cũng đang định test cái lá Inferno Heaven này, nhưng mà chắc là phải kẹp chung support. Hiện tại thì tôi build theo kiểu là đi solo, tôi chưa build theo kiểu là kẹp chung với mấy con support cơ. Nên là cái này mọi người có thể tự test thử đi xem như thế nào nhé. Thì cái Heaven Fall này nó sẽ cho 3 descent để create cái Heaven Fall này. Trong cái Heaven Fall này thì đam cũng ok nha, x3 búp thêm các kiểu nữa chắc cũng được 1500% đam ấy, cũng ổn. Còn mấy lá EP còn lại thì không đánh giá cao lắm, nhất là cái lá EP3 này. Tại sao lại là draw 2 nha. Kế tiếp là Soliloquy. Thì đây tôi cũng đánh giá cao 3 lá luôn, EP1, EP2 và EP3. Nó có draw các kiểu bla bla bla. Nightren thì là MP4 này, khi bắt đầu tôm mua về tay nó sẽ kết hợp với lá Inferno, là sử dụng Nightren 2 Flammard rồi đúng không ạ? Sau đó sử dụng Inferno cộng thêm một Flammard nữa là 3 Flammard. Và nó sẽ extra attack cây địch, ok, cực kỳ là ngon luôn. Và nó lại extra thêm một lần nữa, một lần từ Flammard và một lần từ cái lá Formation này, cũng ổn đúng không ạ? Tôi test rồi thì đam cũng rất là ok luôn. Cái tiếp đó là Soulfire Den. Thì có hai sự, tôi nghĩ là có hai sự lựa chọn, đó là hai lá unit EP2 và EP thứ 5. Nhưng mà theo tôi thì nên sử dụng cái lá EP2 này sẽ ok hơn, đó là lá ít. Thường thì mọi người sẽ loại bỏ đi những lá ít đúng không ạ? Nhưng mà đối với con phay này thì lá ít thực sự là ngon, thật sự là ngon đấy. Tại vì như mọi người thấy thì con phay này nó không hề tốn cost luôn,
không hề tốn code nha. Nó chủ yếu là spam hay là không code mà, đúng không ạ? Đấy, nên là nó sẽ còn 3 AB y nguyên. Và nếu mà người đầu vai lên hoặc là kẹp chung với mấy con support cấp AB các kiểu thì nó có thể lên tới 9 AB. Có lên tới 10 không nha? Cái này tôi không rõ nha, tại vì tôi không nhớ rồi, tôi không nhớ kỹ lắm. Cứ cho là 9 đi. Nãy thì 9 cộng 1 là mọi người sẽ có 10 hit 120% đam, là nhân cho 10 là 1200% đam, cực kỳ là ngon luôn. Và đây sẽ kích hoạt Inferno Olivia cho mỗi hit. Và khi mà nó kích hoạt thì nó cũng sẽ cho thêm Flame Art các kiểu về extra luôn. Đấy, cực kỳ là ngon. Đam cũng to nữa. Còn cộng một hit này thì nó sẽ cộng thêm một lần gây đam nữa, có nghĩa là 3 Flame Art 120% extra đam, nó sẽ kích hoạt thêm một lần nữa. Đấy. Lúc đầu tôi nghĩ là nó sẽ khi mà dùng Inferno một Flame Art, đúng không ạ, nó sẽ thêm một Flame Art nữa, đó là 2 Flame Art, nhưng mà không. Cái này là gây thêm một lần đam thôi. Còn 3 lá còn lại thì thật ra tôi không đánh giá cao lắm, nhưng mà mọi người có thể test thử nha. Vì game này là một game thẻ bài mà mọi người có thể build nhiều deck khác nhau, kiểu nghịch deck này nọ các kiểu. Đấy, nó sẽ khá là thú vị đấy, chỉ là hơi tốn thời gian thôi. Ok, và cuối cùng là lá này. Khá là nhiều người nói lá này khá là mau, đơn giản là unit mà nó bị short nữa, nhưng mà ok, tôi nghĩ là dùng cũng được, dùng cho mấy con boss cuối thì dùng cũng ok. Và cũng không nên xóa lá này đâu, lá này dùng ổn mà. Ok, potential tất nhiên là sẽ nâng full rồi. Ở đây sẽ là signature card nhé, nó vẫn là unit ấy, chỉ là game thay đổi thôi. Shape data, cái này chắc là tôi sẽ để dành ở cái video build nha. Chủ yếu là đi quốc 3 và quốc 4 thôi, gọi là nó như con Tene luôn ấy. Cái equipment nó y chang Tene luôn, chỉ là chắc là bỏ cái mặt nạ Venerable ra rồi, tại vì chủ yếu là skill card mà, đúng không? Venerable đâu ra nhỉ? Có thể là lấy từ mấy con support cũng được. Nếu mà đầu vai lên thì sẽ là một AP để sử dụng cái lá Sophie này. Và cột đều nữa, tôi nói cột đều nữa thì nếu mọi người định EP hai cái lá unit, đó là Sophie X và Sophie cộng một hit cho Flame Art thì không được nha. Đơn giản là chỉ có một lá unit được tồn tại thôi, nên là hai lá unit thì không được. Tôi mới thử luôn. Ok, lúc đầu tôi nghĩ là có thể em bị được hai lá unit nữa, nhưng mà có lẽ không. Kế tiếp đó là Manifest Ego thì tôi nghĩ là con này Manifest Ego cũng được, cũng ổn. Nếu mà Roy, đúng không? Nếu mà Roy Manifest Ego thì tôi nghĩ ok, hơi khó nha, tại vì tôi thấy cái nào nó cũng dùng ok hết á. EB1 dùng cũng ok này, bay tăng 100%, nhưng mà dùng được một lần duy nhất thôi. Là nếu mà Roy chắc là Roy E2, nó sẽ gây thêm 30% physics dam. EB3 thì nó sẽ cộng thêm hit nữa, cộng thêm hit cho lá Heavenfall này. Cũng ổn, đúng không ạ? EB4 thì sẽ cộng thêm 80% dam nữa, 80% dam mà nhân cho 5 là có thêm được 400% dam rồi. Còn EB5 này thì nó sẽ tăng potential lên thôi. EB6 nó sẽ cộng thêm 120% cho lam vàng. Tôi nghĩ dùng ok đấy. Ok, tôi đã nói sơ qua về con phay rồi, đúng không ạ? Bây giờ là test luôn nha. Bình thường thì tôi sẽ để ở video build, nhưng mà ở đây tôi sẽ test cho mọi người thấy luôn. Cùng lắm là video build thì tôi sẽ test lại thôi. Ở đây tôi sẽ test tầng thấp nhất đi nha. Tại tầng nãy đi qua không được. Cái tầng nào ta? 116 tới 120 phải. Tôi đi solo không vượt qua được. Và cái deck này là cái deck solo. Đây. Đấy, 4 này Ren. Create 7 Inferno này. Tất nhiên là hai con deck không kẹt là nó sẽ cho mà ra nha, chứ không phải là không kẹt nha. Một Nine Ren này. Thêm đâu đó cái kiểu bụp 500 mấy. Nine Ren nè, một Inferno này. Đấy, nó sẽ chơi như thế này. Đam không quá to lắm nha. Nó chưa cấp đủ mà ra thôi. Tôi sẽ short. Nếu mà ngồi build deck không kẹt thì tự nhiên nên build như này sẽ ok hơn. Dùng cũng ok. Solo thì nó chỉ ở tới một mức nào đấy thôi, nhưng mà dùng thì vẫn ổn. Ở một mức nào đấy thôi. Này Ren tiếp này.
Đây, một mà rau này chưa? Nhưng một mà rau này là từ cái last skill ấy. Tôi đang có 9 mà rau này. Sử dụng này grand này. Đấy, bán một mà rau này. Ok phết. 1k6 extra đam không cao lắm nha. Đấy, một lần nữa 1k6 nè, extra nè, 2k. Nói chung mọi người thấy đam bé đúng không ạ, nhưng mà tổng đam thì nó to nha, chứ không phải là bé đâu. Đai luôn à. Phải lắc. Cách chơi nó sẽ là như thế này, sử dụng qua lại với nhau. Cái deck này thì mọi người solo được nhé, solo được. Dù vậy khi mà kích hoạt Flame Art á, từ cái Inferno này nó cũng cho draw mà, nên là cũng không cần thiết kẹp chung với một con draw nào cả, chỉ là hơi thiếu AB để kích hoạt Sulfide đen thôi. Với mọi người cũng để ý cái Flame Art này nhé. Sau đó sử dụng lại cái Fire Rain này, sử dụng lại Inferno này để cho cái Inferno này nó kích hoạt Flame Art thì mới draw. Còn nếu không thì nè, nó chả có gì sẽ ra cả. 11k đam. Có thể lên tới đây 36k đam đúng không ạ? 36k HP. Bây giờ tôi sẽ đánh đó. Đấy, đam cũng ok đúng không ạ? Tôi con này ổn, dùng ổn nhé. Chỉ là nên roi hay không thì cũng tùy mọi người đó. Sim thì cứ roi thôi, chứ tôi không khuyên mọi người roi. Dạ, không khuyên mọi người roi lắm. Đây, còn một lá chưa rồi rồi. Ok, mù này. 3, 6, 7. Tại tối đa 7 lá thôi. Đam to đúng không ạ? Đấy, ôi trời ơi. Có thể đạt tới 6 mấy k đam luôn. 6 mấy k đam. Đạt tới đó luôn hả? Đây. 4 mấy k, nó chưa kích hoạt mấy cái Inferno với mộ nữa. Dùng rất ok. Thì như người thấy thì đam con Frey này khá là ổn đúng không ạ? Mỗi tội là hơi tốn action thôi và bị quái vã nếu mà đi solo. Vì vậy nếu mà muốn clear được Tower 150 thì mọi người cần kẹp chung mấy con support. Nó chỉ đơn giản là như thế thôi. Dù gì thì game này là tem 3 mà đúng không ạ? Đi solo thì hơi khó. Nếu mà đi Bazin thì tôi nghĩ là solo được, đi Bazin solo được. Còn đi Tower thì khó, phải kẹp chung với 3 con. Hay là ngoại lệ nha, hay đi solo được đấy. Nhưng mà mấy con này thì khó, chắc là đợi limited kế tiếp thôi mọi người à, như là season 4. Còn con phay này thì nên cân nhắc rồi nha. Nếu sim thì ok có thể rồi, nó model nó cũng là một cái gì đó đấy. Good.